Kính thưa quý vị, ca dao tục ngữ Việt Nam có câu: công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra, một lòng tôn kính mẹ cha cho tròn chữ hiếu mới là đạo con. Và một bài hát chèo sau đây Ngọc Sơn xin phép được gửi tặng ông là những người cha của các anh các chị đã và đang có mặt tại khán phòng ngày hôm nay, với đến một bài hát chèo ấm áp tình cha với sự soạn giả của soạn giả Mai Văn Lạng. Trân trọng kính mời quý vị cùng thưởng thức, và quý vị có thể dành cho ông một tràng vỗ tay thật lớn được không ạ? Cảm ơn quý vị rất nhiều. Một đời ngăn chắn bão giông, cho con nhường châu vun trồng tương lai. Cha như ánh nắng ban mai, dịu dàng tỏa sáng dặm dài đời con. Đồng Sai Gò Bay chập tối sớm hôm mi, bóng trai cùng mẹ quần vai áo sờn, vì đàn con thơ tuổi ăn tuổi học. Mồ hôi đổ xuống lấy những dẻo y thơm mi, cha như con tầm mì rút ni ruột đi, nuôi con đi ngày thơ bé nghi, nắng nghi lửa mưa ngàn đi, cha nào từ nan đi mong các nghi con đi ngoan đi, chăm học đi chăm mi làm mi của người không nghĩ tham, thủy chung tình nghĩa với là xuyên quê mình. Tường nghĩ siêu nhà rột nì, trời giông mì bão ý, nước ngập mì đồng mì xa nghi, cha trông tròi kiên nề cường nghề, đạp bằng nghề gió sương nghề ấm áp mì bao yêu thương nghề, gió lành nghề những canh trường nghề, cha là nghề vầng thái dương cho con vững bước đi trên đi đường. Dòng đời xô đầy muôn nẻo buồn vui, tự hào con hát có cha trên đời. Giờ đây tuổi hạc nghỉ thì cha nghỉ vui sống nghỉ, vượt những nghỉ gian nghỉ lao cho cháu con đi tựa
vào ý, dù bất cả nghỉ dầu ý hao gương sáng ý cha nêu cao là duyên tình quê luôn đi dạt đi rào ý, cả một đời thành ý cao kính cha còn mãi tự hào. Dạ, con cảm ơn bác rất nhiều. Quý vị ơi, với bài hát về cha vừa rồi thì Ngọc Sơn rất mong muốn rằng quý vị có thể dành một tràng pháo tay để gửi tặng ông và chúc ông. Chúng ta hãy cùng chúc ông sống lâu trường thọ, bách niên giai lão được không ạ? Cảm ơn quý vị.